thật sự quá tốt rồi. Người quay phim tới thăm vợ cả, mang trứng tới bồi bổ cho cô. So với Soja, giờ vợ cả hạnh phúc hơn, ít nhất cô không còn bị ức hiếp. Vợ cả cảm ơn người quay phim, rồi vẫy tay gọi Abu, bảo Abu dọn trứng đi. Abu vào bếp, cho trứng vào tủ lạnh. Dù Abu và vợ cả còn mâu thuẫn, nhưng mấy hôm nay anh làm cũng ổn. Anh ở đây chăm vợ cả và các con, cũng giúp dịu lại quan hệ đôi bên. Đặt trứng xong, Abu lại hỏi vợ cả, còn việc gì cần làm không? Vợ cả nói các con khát nước, bảo Abu đun nước pha trà. Abu quay lại bếp, rửa ấm chén và đun nước. Vợ cả ngồi trong nhà lâu quá, cô thấy ngột ngạt, muốn ra ngoài dạo. Cô đứng dậy nói với Abu, bảo anh lấy cho cô tấm chăn. Cô muốn ra ngoài ngồi. Vợ cả chống nặng, khập khiễng bước ra ngoài. Abu theo sát phía sau. Anh trải chăn xuống đất, rồi cho vợ cả và các con ngồi nghỉ. Anh nói trà sắp pha xong, lát nữa sẽ mang ra, để dỗ con gái cả vui. Abu mang lồng chim đi rửa. Rửa sạch xong, anh cho vịt con vào trong, rồi xách tới cho con gái cả xem. Abu cố lấy lòng vợ cả và các con, cũng khá dụng tâm. Có vẻ anh thật sự muốn làm lành. Hy vọng đây không phải cái bẫy. Sự thay đổi đột ngột của Abu luôn khiến người ta thấy lạ, nhưng lại không nói rõ được. Abu còn mang đồ ăn từ bếp ra, cùng các con cho vịt con ăn. Gia đình 4 người quây quần xem vịt. Ai cũng trông rất vui. Đây mới là cảnh gia đình hạnh phúc. Hy vọng cuộc sống của vợ cả sẽ luôn được như thế này. Cuộc sống của vợ cả dần đi vào ổn định. Cảnh gia đình 4 người ấm áp thật hiếm thấy. Abu cầm thức ăn cho vịt con ăn. Vợ cả dẫn các con đứng bên cạnh nhìn. Nếu vợ cả không bị thương, Abu cũng không đến chăm sóc cô. Giờ đây vợ cả đúng là trong rủi có may. So với Soja ở nhà, cô vẫn hạnh phúc hơn. Dù trước kia luôn bị bắt nạt, nhưng từ khi rời khỏi nhà, cuộc sống của cô thật sự đã thay đổi. Dù cuộc sống có phần vất vả, nhưng cô cũng đã vượt qua được. Chỉ cần Abu không có biến động gì, cuộc sống như vậy vẫn khá ổn. Một lúc sau nước sôi, Abu vào bếp pha trà cho mọi người. Pha trà xong, Abu lại bưng trà ra. Họ ngồi quây quần vừa uống trà vừa trò chuyện. Abu nói đợi vết thương của vợ cả lành, anh sẽ ra ngoài làm việc vặt kiếm tiền. Có tiền rồi sẽ dẫn mọi người đi công viên. Vợ cả nói tiền thuê nhà sắp đến hạn, không biết bao giờ chủ nhà tới. Cô thật sự lo tiền thuê, bị thương rồi cũng không ra ngoài kiếm tiền được. Abu nói tiền của anh đều đưa cho Soja. Nếu chủ nhà tới, bảo vợ cả xin khất vài ngày, xem chủ nhà nói sao. Nếu không được, thì để vợ cả ở nhà trông con. Anh ra ngoài làm việc vặt, vì anh cũng cần tiền. Vợ cả hỏi anh cần tiền làm gì. Abu nói với cô, trước đó Soja bảo anh ra ngoài kiếm tiền, mua sữa bột cho song sinh. Nhưng anh không tìm được việc, nên phải vay tiền người khác, định có tiền sẽ trả lại. Không ngờ việc khó tìm, đến giờ vẫn không trả được. Nhưng anh bảo vợ cả yên tâm, anh nhất định sẽ ra ngoài tìm việc, không làm phiền người khác. Bảo sao Abu không dám về nhà, thì ra lo chủ nợ tìm tới. Abu chen ngang nói với người quay phim, bảo anh ấy giúp trông nom vợ cả. Ngày mai anh sẽ ra ngoài tìm việc. Vợ cả nghe Abu thật lòng đi làm, cô cũng rất vui. Dù sao đây cũng là do cô đề nghị. Vợ cả lại hỏi anh vay bao nhiêu tiền. Abu không nói, anh bảo cô cứ yên tâm, anh nhất định sẽ trả hết. Lý do Abu luôn trốn ở nhà vợ cả, cuối cùng cũng rõ. Trước đó để đối phó Soja, anh đã vay tiền người khác đưa cho Soja để mua sữa cho cặp song sinh. Đến giờ vẫn chưa trả cho người ta, sợ người ta tìm tới nhà, nên anh mới ở đây không dám đi. Lúc vừa tán gẫu, Abu mới kể chuyện này cho vợ cả. Nhưng anh hứa với vợ cả, vài hôm nữa sẽ ra ngoài tìm việc, trả lại tiền cho người ta, đồng thời trả tiền thuê nhà cho vợ cả. Còn việc đã vay bao nhiêu tiền, Abu vẫn luôn không nói. Khi vợ cả hỏi lại lần nữa, Abu lấy cớ nấu ăn rồi rời đi. Anh vào bếp bắt đầu nấu. Vợ cả không yên tâm cũng theo vào bếp. Cô nói với Abu, nếu đã vay tiền thì trả sớm cho người ta, để họ tìm tới thì không hay đâu. Abu nói mình không có tiền, nếu có thì đã trả rồi. Abu bảo vợ cả đừng lo, anh nói mình sẽ tự xử lý, chỉ cần tìm được việc, sẽ sớm trả cho người ta. Vợ cả cũng không nói nữa rồi rời đi. Abu tiếp tục nấu trong bếp. Hôm nay anh làm khoai tây nghiền. Anh cầm khoai đã luộc bóc vỏ. Anh vẫn không nói đã vay bao nhiêu, khiến người ta nghi ngờ. Không biết lời Abu nói là thật hay giả. Dù thật hay giả, đều không tốt với vợ cả. Nếu là giả, thì chứng tỏ Abu toàn nói dối. Nếu là thật, Abu không có tiền trả người ta, có thể còn liên lụy tới vợ cả. Chẳng mấy chốc khoai đã xong. Abu lại xử lý hành tây, rồi cho vào chảo xào. Hành tây xào xong, Abu lại trộn khoai nghiền. Vợ cả cũng tới, xem có gì cần giúp không. Abu nói không cần,
bảo vợ cả chờ ăn là được. Abu càng làm như vậy, càng chứng tỏ trong lòng anh có chuyện, anh đã không nói thật với vợ cả. Abu đang bận dọn dẹp sân, anh nói với vợ cả, dọn xong mấy việc này, anh sẽ ra ngoài tìm việc. Vợ cả bảo anh đi ngay đi, việc nhà cô sẽ từ từ làm. Abu bảo cô cứ yên tâm, hôm nay anh nhất định đi tìm việc, anh không muốn vợ cả bị thương. Vợ cả nói, nếu vậy thì anh cứ dọn đi, dọn xong thì đi luôn, đi trễ là khó tìm việc. Abu nói anh biết rồi. Anh bảo vợ cả vào nghỉ đi, khi đi anh sẽ nói một tiếng. Vợ cả rời đi. Abu tiếp tục dọn sân. Abu cho gà con ăn, rồi thêm nước cho chúng. Sau đó lấy một cây gậy từ ngoài vào, chống dưới gốc cây lựu. Anh nói cành này sắp chĩu xuống, vốn định chặt bỏ, nhưng nghĩ cành này còn ra lựu, nên anh chống đỡ lại. Đến lúc chín, bọn trẻ sẽ được ăn nhiều lựu. Dọn xong cành cây, Abu lại cầm chổi quét sân. Vợ cả thấy Abu vẫn chưa chịu đi làm, nên hỏi khi nào anh đi. Abu nói quần áo bọn trẻ bẩn rồi, giặt xong anh sẽ đi. Nói xong anh cầm quần áo đi giặt. Không biết Abu thật lòng nghĩ cho vợ cả, không muốn cô làm việc nặng, sợ cô mệt, hay là không muốn ra ngoài tìm việc, cố tình kéo dài thời gian. Đúng lúc này, bên ngoài có người gõ cửa. Vợ cả nghĩ là chủ nhà tới, có lẽ đến đòi tiền thuê, nên bảo Abu ra mở cửa. Abu mở cửa, bước vào là một người lạ. Vừa thấy Abu, ông ta nói cuối cùng cũng tìm được anh. Tôi đã đến nhà anh mấy lần rồi, họ đều nói anh không có ở nhà. Anh có cố tình trốn tôi không? Abu nói mình không trốn, vợ cả bị thương, anh qua đây chăm sóc cô. Người lạ nói chuyện đó, ông ta không quan tâm. Ông hỏi khi nào Abu trả tiền đã lấy. Abu nói hiện giờ không có tiền, đang chuẩn bị đi tìm việc, kiếm được tiền sẽ trả. Vợ cả gặp rắc rối rồi, Abu đã lấy của người ta 50 triệu, bây giờ chủ nợ đã tìm tới cửa, đang đòi Abu trả tiền. Lúc đầu vợ cả còn không tin, cô nói, Abu sao có thể lấy nhiều tiền vậy, có phải nhầm lẫn không? Nhưng người lạ lấy ra giấy tờ do Abu viết, đưa cho Abu, bảo anh làm theo nội dung trên đó. 2 ngày trước anh đã phải trả rồi. Abu còn định chối, muốn xé giấy đi, nói giấy này không phải anh viết. Người lạ nhanh tay giật lại, nói Abu đang quỵt nợ, rõ ràng là anh viết, sao lại chối nữa. Abu bảo người lạ rời đi, đừng tới đây gây rối. Người lạ nói với vợ cả, đã tìm được anh ta thì hôm nay phải lấy tiền. Vợ cả nói bây giờ họ không có tiền, xin cho họ thêm thời gian. Người lạ đòi trả ngay, không có thì bán đồ trong nhà. Người lạ đi vào trong định lấy đồ, chuẩn bị mang ra ngoài. Abu chạy tới ngăn lại, nói đây không phải nhà anh, đồ đạc bên trong cũng không phải của anh. Người lạ nói không cần biết, hôm nay nhất định phải có tiền. Abu kéo ông ta ra ngoài. Lúc này người lạ thấy máy giặt ngoài sân, liền tới rút điện, nói hôm nay mang máy giặt đi đổi tiền trước, không đủ thì lấy thêm đồ khác. Abu và vợ cả cùng ngăn lại. Vợ cả nói đồ này là của chủ nhà, anh lấy đi tôi không biết giải thích sao. Người lạ không để ý, tiếp tục cãi nhau với Abu, nói mình cũng rất khó khăn. Abu lo, cãi nhau sẽ làm con gái cả bị thương, nên kéo ông ta ra xa, rồi quay lại giằng co với người lạ. Hai người xảy ra xô xát. Người lạ nói với Abu, khó khăn lắm mới tìm được anh, hôm nay thế nào cũng phải lấy tiền, không thì Abu lại trốn mất. Abu nói sẽ trả tiền, xin cho thêm chút thời gian, đợi anh tìm được việc sẽ trả. Người lạ không đồng ý, Abu liền đuổi ông ta đi. Người lạ sợ thiệt nên tạm thời rời đi. Abu tức giận đóng sập cửa, anh còn than thở, biết thế đã ra ngoài tìm việc sớm hơn. Khi anh còn đang cầu nhau, cửa ngoài lại vang lên, người lạ lại quay lại. Vợ cả lo lắng đến phát hoảng, cô nói Abu vay của người ta 50 triệu, biết lấy gì trả bây giờ. Abu còn muốn nhờ vợ cả giúp mình, bảo cô lấy tiền đang có ra đỡ tạm. Vợ cả nói mình lấy đâu ra tiền, tiền thuê nhà ở đây sắp tới hạn rồi, tôi còn chưa gom đủ. Anh lại gây thêm chuyện, anh lấy nhiều tiền vậy để làm gì? Abu nói, trước kia Soja ngày nào cũng ép anh đi kiếm tiền, nhưng anh không tìm được việc, trẻ con lại không có sữa uống, nên anh mới đi vay người khác, nói dối là tiền mình kiếm được. Không ngờ Soja lấy sạch số tiền đó, rồi lại tiếp tục đuổi anh ra ngoài kiếm tiền. Anh không có chỗ đi, nên mới nghĩ tới ở nhờ chỗ này. Vợ cả nghe xong tức đến không chịu nổi. Cô nói mình không quản nữa, bảo Abu tự nghĩ cách. Thật không được thì về nhà tìm Soja đòi tiền. Nếu Soja không trả thì bảo Abu mang đồ trong nhà đi đổi tiền, giải quyết cho xong. Abu cũng nổi cáu, nói Soja chắc chắn không đưa tiền cho anh. Vợ cả nói, nếu không được thì về nhà dọn mấy đồ đi, để đó cũng chướng mắt.
Abu nói vợ cả không thể mặc kệ anh. Bây giờ anh biết sai rồi. Anh đang tích cực đi tìm việc. Sau này kiếm được tiền đều giao cho vợ cả. Sống cùng vợ cả. Không quay lại tìm Soja nữa. Xin vợ cả giúp anh lần này. Giúp anh vượt qua khó khăn. Vợ cả nói. Anh dẫn chủ nợ đi đi. Tôi không muốn gặp anh nữa. Abu nói nếu cô không giúp, chủ nợ sẽ dọn máy giặt trong nhà đi. Vợ cả nói. Chủ nợ là tới tìm anh. Anh đi rồi thì họ cũng đi thôi. Đừng ở lại đây nữa. Cho tôi yên ổn vài ngày đi. Abu nói mình không đi. Tôi muốn ở lại chăm sóc cô. Tôi có thể giặt đồ nấu cơm cho cô. Dù sao tôi cũng không đi. Nói xong liền mở vòi nước, bắt đầu giặt quần áo cho bọn trẻ. Anh còn nói với vợ cả, chỉ cần cô giúp anh xử lý chuyện này, sau này anh sẽ nghe lời cô. Abu bám giết vợ cả, nói gì cũng không chịu đi. Hắn nói chỉ cần vợ cả giúp trả trước 50 triệu đã vay người ta, hắn sẽ luôn đối tốt với vợ cả, không quay lại tìm Soja nữa, muốn ở lại chăm sóc cô và bọn trẻ. Vợ cả nói mình không có tiền, tiền thuê nhà cũng sắp tới hạn, cô còn không biết xoay sở sao, nên chuyện của Abu tự hắn nghĩ cách. Abu nói, cô nỡ nhìn người ta, bắt tôi đi sao? Chúng ta vẫn là vợ chồng, cô quá tàn nhẫn. Vợ cả bước vài bước, quay lại nói anh về nhà đi, xem trong nhà có đồ nhàn rỗi gì, mang bán hết đi, trả tiền đã vay người ta, như vậy mới không bị bắt đi. Abu vừa dọn bếp vừa nói, tôi chăm sóc cô bao ngày rồi, cô giúp tôi một chút thì sao? Lấy tiền đóng thuê nhà đưa tôi trước đi. Vợ cả nói tôi đã nói rồi, tiền thuê nhà còn không đủ, anh về nhà đi, để bên đó tự nghĩ cách, thật không được thì dọn đồ trong nhà mang bán. Abu vẫn không chịu đi, hắn cố sức thể hiện bản thân, thể hiện mình tốt với vợ cả thế nào. Hắn rửa bát đĩa, rồi một lau chùi bếp núc. Hắn còn nói từ khi có hắn ở đây, nhà cửa lúc nào cũng sạch sẽ, vừa làm việc nhà và nấu ăn, tất cả đều là công của hắn. Hắn thật lòng muốn sống với vợ cả. Đây là lần cuối hắn cầu xin trả giúp khoản tiền đã vay. Hắn hứa sau này không tái phạm. Vợ cả vẫn mặc kệ hắn. Mọi người chắc cũng hiểu Abu. Nếu vợ cả thật sự giúp hắn dẹp yên, hắn sẽ lại trở mặt ngay. Có tiền thì đưa cho Soja, gặp khó thì quay lại nhờ vợ cả. Abu không đáng tin và không dựa được. Dọn xong việc nhà, hắn lại chơi với bọn trẻ. Chơi một lúc, lại cầm lược chải tóc cho con gái cả. Vợ cả ngồi dưới đất không thèm để ý, chỉ lặng lẽ nhìn Abu diễn trò. Xong mấy việc đó, hắn lại cầm chổi quét nhà, chỉ mong vợ cả mềm lòng, giúp hắn giải quyết rắc rối. Vợ cả vừa mới yên ổn được mấy ngày, rắc rối lại kéo tới. Chủ nợ của Abu tìm tới cửa, đòi Abu trả 50 triệu đã vay. Đến lúc này mới hiểu vì sao Abu lại trốn ở chỗ vợ cả, hóa ra là để né chủ nợ, nhưng cuối cùng vẫn bị tìm ra. Abu không trả tiền, chủ nợ cũng không chịu đi, cơ giằng co như vậy. Chủ nợ nói mình cũng rất khó khăn, trong nhà cũng có vợ con phải nuôi, bắt Abu trả lại tiền cho anh ta. Abu nói mình cũng muốn trả, nhưng thật sự là không có, xin cho thêm vài ngày. Chủ nợ quay sang bảo vợ cả trả. Vợ cả nói ai vay thì người đó trả, đừng tìm nhầm người. Chủ nợ nói nếu thật sự không có tiền, tôi có thể nghĩ cách cho hai người mang đồ trong nhà đi bán đổi tiền, có tiền rồi thì trả tôi. Vợ cả nói với anh ta, nhà này là nhà thuê, đồ đạc đều là của chủ nhà, không thể lấy đồ của họ đi bán. Abu nói với chủ nợ, hoặc là anh đi, hoặc vào trong nói chuyện, đứng ngoài để hàng xóm thấy thì xấu hổ. Abu cũng biết mất mặt, hắn sợ bị người ta chê cười. Chủ nợ đi vào trong sân, rồi gọi điện cho người thu tiền, kể lại tình hình ở đây, muốn người đó tới giải quyết. Gọi điện xong, chủ nợ nói với Abu, anh không trả tiền tôi sẽ gọi người tới. Abu nói người tới cũng không làm gì được, vì tôi thật sự không có tiền, anh đi đi, cho tôi thêm vài ngày, tôi chắc chắn sẽ trả. Nói xong liền đuổi anh ta. Chủ nợ lấy giấy tờ ra cho Abu xem, nói đã qua mấy ngày rồi, anh nhìn kỹ ngày trên đó đi. Abu cầm giấy xé làm đôi, chủ nợ vội giật lại, nói xé rồi cũng không thể quỵt nợ. Abu nói mình không định quỵt, bảo chủ nợ tạm thời rời đi, hắn và vợ cả sẽ nghĩ cách, có thể trả trước một ít, rồi đẩy chủ nợ ra ngoài. Abu hỏi vợ cả còn bao nhiêu tiền, đưa tôi một ít đi, tôi tạm dỗ hắn đi trước, không thì để hàng xóm thấy thì không hay, đợi tôi đi làm kiếm tiền rồi trả cô. Vợ cả nói tôi không có tiền, anh lấy tiền của người ta đưa cho Soja, giờ lại quay sang đòi tôi. Soja làm việc cũng không được lòng, chỉ chậm một chút lại bị ông bố chồng đánh mắng. Ông bố chồng nói hôm nay việc rất nhiều, không chỉ phải mang thảm trong nhà, ra ngoài giặt sạch, còn phải canh giờ nấu cơm cho cả nhà. Vừa làm việc và vừa nấu ăn không được trễ, thảm phải giặt xong, mờ giờ nấu cơm cũng không được lỡ.
Khi Soja dọn thảm, ông bố chồng đứng bên cạnh giám sát. Soja nhờ ông bố chồng, phụ mang thảm đã dọn ra ngoài. Ông bố chồng nói chân tay yếu, không cúi người làm việc được, nên không giúp. Còn nói Soja lắm chuyện, trẻ thì làm nhiều chút có sao đâu. Làm vậy còn tốt cho sức khỏe. Soja rõ ràng uất ức đầy bụng, nhưng không dám nổi giận với ông bố chồng, chỉ lẩm bẩm một mình đúng là bảo mẫu miễn phí trong nhà, vừa không lương. Lời nói lại bị ông bố chồng nghe thấy. Ông bố chồng lại ra tay dằn mặt với ông bố chồng. Soja chỉ là bảo mẫu miễn phí, MINGI việc không hết và đòn cũng không dứt. Thật ra ông bố chồng cũng rất mệt. Khi Soja làm việc, ông đứng bên cạnh chỉ tay sai bảo. Soja mang thảm ra chuẩn bị giặt, lại bị sai quay vào dọn nhà trước. Soja sợ lại bị đánh, chỉ đành cầm chổi vào quét nhà. Quét xong trong nhà, Soja chưa kịp thở, ông bố chồng lại bảo đi giặt thảm. Soja nói muốn chăm song sinh, thực ra là muốn tranh thủ nghỉ một lát, nhưng ông bố chồng không cho, nói đã có bà mẹ chồng trông. Soja rơm rớm nước mắt, ông bố chồng thấy khóc, lại nói Soja giả vờ đáng thương, nếu không chạy nhanh chắc lại bị đánh. Soja đi đâu ông bố chồng theo sát đó, chỉ để ngăn không cho lời. Trong nhà ngoài ông bố chồng ra thì ai cũng khổ. Abu vẫn không trốn được, chủ nợ dẫn theo công an tới rồi. Hắn nói với Abu, nếu không đưa tiền thì sẽ bắt đi, rồi hỏi vợ cả có đồng ý đưa tiền không. Vợ cả nói, mình thật sự không có tiền. Abu nói chủ nợ đang ép mình, dù có xoay tiền cũng cần thời gian chứ, làm vậy hơi quá đáng. Tôi vốn định về nhà, bán đồ bỏ không để trả tiền, rồi đưa cho anh, nhưng anh tới ngay lúc này, tôi còn không kịp chuẩn bị. Chủ nợ nói với công an, hắn cầm tiền của tôi đã mấy ngày rồi, đến giờ vẫn không trả, tôi đợi không nổi nữa, hoặc trả tiền ngay, hoặc bắt hắn đi. Công an cầm giấy tờ xem qua, rồi nói, ngày tháng trên đó đúng là đã quá hạn, nếu anh không nghĩ cách có tiền, tôi chỉ còn cách đưa anh đi. Abu cầu xin vợ cả giúp mình, nếu tôi bị bắt đi, thì ai chăm sóc tôi và các con. Vợ cả nói tôi thật sự muốn giúp, nhưng tôi cũng không có tiền. Anh về tìm Soja đi, anh đưa cho Soja nhiều tiền như vậy, chắc chắn chưa dùng hết, bảo Soja trả phần còn lại. Chủ nợ cũng nói, anh đưa tiền cho ai thì tìm người đó lấy, như vậy anh sẽ không bị bắt đi. Abu nói mình không muốn quay về rồi Soja cũng không đưa đâu. Công an hỏi chủ nợ, thấy họ khó khăn vậy, có thể nới tay chút không, cho trả trước một nửa. Sau khi hòa giải thì chủ nợ đồng ý, chỉ cần 20 triệu oman, số còn lại trả sau. Nhưng Abu vẫn không có, hắn nói mình không có một đồng nào. 50 triệu oman đều bị Soja lấy hết. Tôi tưởng đưa tiền cho Soja thì sẽ cho tôi ở nhà một thời gian, không ngờ Soja lấy tiền rồi, lại ép tôi ra ngoài kiếm tiền cho mụ. Tôi không muốn đi làm, cũng không thể về nhà trốn, đến đây ít nhất còn có cái ăn. Những lời Abu nói cuối cùng cũng khớp. Trước đó cứ tưởng hắn đã thay đổi, ai ngờ hắn chỉ vì đường cùng mới sang đây ăn bám. Abu hoảng sợ vì hắn không có tiền trả. Công an muốn bắt hắn đi, dù Abu cố giải thích cũng vô ích. Công an nói, muốn không bị bắt thì phải trả tiền cho chủ nợ, dù trả trước một nửa cũng được. Nhưng Abu không có tiền, hắn hứa với chủ nợ vài ngày nữa sẽ trả. Chủ nợ không đồng ý, yêu cầu công an làm theo quy trình. Hắn còn nói đã đổi ý, nếu Abu không muốn bị bắt, phải trả đủ 50 triệu oman. Abu nói lúc nãy là 20 triệu, sao giờ lại đổi? Chủ nợ đáp, tôi đã cho anh cơ hội, nhưng anh không trân trọng. Tôi bảo anh tìm cách xoay tiền, bán đồ bỏ không trong nhà, anh đều không chịu, chỉ muốn quỵt. Tôi không cho thêm cơ hội nữa. Dù Abu giải thích thế nào, chủ nợ cũng không nghe. Hắn bảo công an bắt Abu đi. Công an kéo Abu, không trả tiền thì phải theo tôi. Abu sợ hãi, hắn nói sẽ trả tiền, xin đừng bắt, nhưng chủ nợ không đồng ý. Tôi cũng không còn cách, nói rồi kéo Abu ra ngoài. Abu xin chờ chút, hắn muốn chào gia đình, có lời muốn nói. Abu chào tạm biệt hai đứa trẻ, rồi nói với vợ cả, hắn biết mình sai rồi, xin vợ cả tìm cách giúp tiền, vì tình nghĩa vợ chồng, xin giúp thêm lần nữa. Vợ cả vẫn nói không có tiền, bảo Abu đi tìm Soja. Abu vùng ra, còn định bỏ chạy, bị công an và chủ nợ đuổi kịp. Có vẻ Abu sẽ bị giữ vài ngày, như vậy cũng tốt, đỡ gây rắc rối nữa. Abu bị đưa đi, nhưng vợ cả trông không vui. Một lúc sau, chủ nợ lại quay lại để lấy xe máy của mình. Vợ cả hỏi Abu bị giữ mấy ngày. Chủ nợ nói, khi nào trả tiền thì ra.
Xô ra bị ông bố chồng sai đi giặt thảm. Ông bố chồng nói mụ làm cho có, thảm còn không trải ra, giặt kiểu đó cũng bằng thừa. Nếu xô ra không trải thảm ra, sẽ bắt mụ giặt lại lần nữa. Xô ra đành đặt đồ xuống, rồi trải lại thảm. Khi trải thảm mụ còn muốn than vãn, nhưng ông bố chồng nói là vì tốt cho mụ. Thảm không sạch sẽ có vi khuẩn. Song Sinh nằm lên rất dễ ốm. Xô ra nói mụ không giặt nữa, muốn đi nghỉ. Nói xong liền vào nhà. Ông bố chồng lại kéo mụ ra. Để tránh mụ lười biếng, ông bố chồng đứng cạnh giám sát, nói muốn đi nghỉ thì phải làm xong hết việc, nếu không sẽ bị đánh. Bà mẹ chồng lại mang thảm ra, ném thẳng xuống đất, bảo xô ra mấy tấm này cũng phải giặt. Xô ra nói mụ không giặt. Ông bố chồng lại nổi nóng, cầm chổi trong tay, hăm dọa không giặt thì ăn đòn. Xô ra đành đồng ý. Khi vắt thảm mụ chợt nghĩ, lúc dọn dẹp vừa rồi, phát hiện anh chị từng mang đồ cho Song Sinh, nhiều loại đồ dùng cho em bé, nhưng nhiều món chưa kịp dùng, đã bị để xó. Xô ra nói với ông bố chồng mụ quá mệt, thảm ba mẹ chồng mang ra để mai giặt. Ông bố chồng nói không được, hôm nay phải giặt xong, còn thúc mụ làm nhanh, nếu không hôm nay thảm không khô. Xô ra nói bà mẹ chồng rảnh, sao không để bà ấy giặt. Ông bố chồng nói bà mẹ chồng có việc, bà ấy đang cầu phúc cho nhà mình. Quả nhiên bà mẹ chồng đang trong nhà cầu nguyện, cầu nhà đủ ăn đủ mặc, cầu gia đình hòa thuận. Xem ra bà mẹ chồng cũng không muốn nhà ngày nào cũng cãi nhau, nhưng ai cũng lười thế này, muốn hòa thuận thật khó. Trong nhà Song Sinh đã ngủ, bảo sao bà mẹ chồng rảnh cầu phúc. Một lúc sau, xô ra cuối cùng cũng giặt xong thảm, mụ dùng vòi xịt rửa sạch nền. Ông bố chồng lại ra tay mắng, nói nước trong nhà tốn tiền, giặt thảm thì thôi, giờ còn xịt rửa nền, như vậy là lãng phí, sao không lấy chổi quét. Hôm nay công việc của xô ra là dọn dẹp thảm dưới đất, chỉ sơ suất chút lại bị ông bố chồng đánh. Mụ chỉ dịch nhẹ cái gối tựa của ông bố chồng liền trách mắng, vừa nói vừa ra tay đánh. Một mình đánh chưa đủ, bà mẹ chồng cũng lao tới đánh hội đồng. Xô ra đúng là quá xui xẻo, sống ở đây phải luôn dè chừng, chỉ cần phạm lỗi nhỏ là bị ông bố chồng đánh. Sợ vì chuyện gối tựa lại ăn đòn, mụ đặt gối tựa và đệm lên kệ, sau đó mang lò sưởi ở dưới đất sang phòng bên. Xô ra đã bị quản thúc đến quen, bây giờ làm gì cũng rón rén, chỉ cần chậm tay một chút là có thể bị đánh. Vì vậy mụ luôn giữ khoảng cách với ông. May lần này chạy nhanh mới tránh được cái tát. Ông bố chồng vào phòng xem Song Sinh, lại mắng xô ra, sao không đắp khăn gạc cho con, để cháu nội bị muỗi đốt. Lần này ông còn đỡ, còn biết tự tay đắp khăn cho Song Sinh. Xô ra cũng bắt đầu giặt thảm. Điều kiện nhà ông bố chồng khá tốt, thậm chí còn có máy hút bụi. Ông bố chồng muốn mụ làm việc chăm chỉ, nên nói sẽ đãi mụ món ngon. Khi xô ra làm việc, ông bố chồng luôn đứng cạnh giám sát, lúc nào cũng soi mói mụ, như giám sát công trường, bắt mụ làm theo ý mình, hễ khó chịu là định ra tay đánh. Xô ra luôn bị ông bố chồng lấy nhà to dụ, dù giấy tờ nhà nằm trong tay ông, nhưng tên vẫn là của ông bố chồng. Ông vốn không hề muốn ghi tên mụ, chủ yếu dùng chuyện nhà cửa để khống chế xô ra, buộc mụ ở lại chăm sóc ông. Vì ông bố chồng biết rõ, nếu nhà đứng tên xô ra, thì ông và bà mẹ chồng sẽ bị đuổi, lúc đó sẽ không có chỗ ở. Thật ra ông bố chồng rất tính toán, trước kia ông dùng nhà dụ vợ cả, khiến vợ cả chăm ông mấy năm, giờ lại quay sang dụ xô ra. Xem ra vợ cả vẫn may mắn hơn, ít nhất cô không còn nghĩ tới nhà to, cũng không còn ở lại chịu khổ nữa. Xô ra không làm việc thì cũng bị đánh, cuộc sống này do chính mụ chọn. Mụ chỉ còn biết nhẫn nhịn. Giặt xong thảm, ông bố chồng bảo gom lại một chỗ, rồi dùng dây buộc lại, sau đó ném dây lên mái, chuẩn bị kéo thảm lên phơi. Ném dây xong, xô ra bảo ông lên mái kéo. Ông bố chồng nói mình kéo không nổi, nhưng đứng dưới giúp chỉ đạo. Xô ra bị đuổi lên mái. Khi kéo thảm ông không hề giúp, chỉ đứng dưới hét bảo kéo mạnh, kéo nửa chừng thì kẹt. Ông bố chồng lại mắng buộc nhiều quá. Ông tháo dây ra, chỉ buộc một tấm rồi bắt kéo. Dù chỉ một tấm, xô ra kéo vẫn rất mệt, cuối cùng cũng kéo lên được. Xô ra lại dùng vòi xịt mái. Mụ trải thảm vội vàng, miệng than số mình khổ quá, việc gì cũng mình làm, đến giờ vẫn chưa được ăn, chẳng biết bà mẹ chồng đã nấu chưa. Trải xong thảm xô ra đi xuống, mụ không ngờ ông bố chồng cầm gậy chờ sẵn. Ông chỉ vào chổi trên giàn nho, sơ ao mày ném chổi lên cây nho.
Mày không biết đang ra quả à? Soja nói không cố ý. Ông bố chồng nói là cố tình. Lại đánh mụ. Ông bảo mụ phá vườn nho, nếu không dạy sẽ còn tái phạm. Ông bố chồng chỉ cái chổi. Bơ ném chúng ghê thật. Bắt mụ lấy chổi xuống. Soja với không tới. Xin ông cái gậy. Ông không đưa còn dùng dây đánh. Lúc này bà mẹ chồng ra ngoài, cũng xông vào đánh Soja. Bà nói mình thích ăn nho nhất. Nếu hôm nay nho đậu ít, sẽ đổ hết tội cho Soja. Bà còn bảo mụ đi nấu cơm. Ai cũng đói rồi. Soja chuẩn bị đi nấu, lại bị ông bố chồng gọi lại. Ông bắt lấy chổi trên kia xuống. Nếu không sẽ lại đánh. Soja chỉ còn cách làm theo. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn các bạn vào phần sau.